Tập 29. Đại ca, trễ thế này rồi, anh tìm em có chuyện gì vậy? Ngồi đi. Chuyện mật thất nhà máy điện bị trộm, em biết chưa? Tất nhiên là em biết rồi. Thứ bị mất bên trong toàn bộ là bản vẽ kiến trúc, mà những bản vẽ bị mất đó hiện giờ đang nằm trong tay Nhị Thúc. Hắn ta cần những bản vẽ đó làm gì thế? Tất nhiên là vì chiến dịch Kinh Trập. Nhưng người hẹn em đến mật thất lúc đó lại là chim sẻ. Em chắc chắn chứ? Em chắc chắn. Ban đầu là chim sẻ dụ em đến mật thất, nhưng bản thân hắn lại không xuất hiện. Bây giờ xem ra, nghĩa là hắn muốn em tiết lộ vị trí của mật thất để thuộc hạ của Nhị Thúc đi lấy trộm bản vẽ. Mà những bản vẽ này lại liên quan mật thiết đến chiến dịch Kinh Trập. Chẳng lẽ Nhị Thúc chính là chim sẻ? Nhưng em cứ cảm thấy Nhị Thúc không phải là chim sẻ. Em đã tiếp xúc với hắn nhiều lần như vậy. Em thấy trên người hắn không có hơi hướng của chim sẻ, nhưng việc mật thất bị bại lộ quả thật có liên quan đến chim sẻ mà. Nếu Nhị Thúc là chim sẻ thì em cũng chẳng thể sống nổi đến bây giờ. Hắn ta đã có quá nhiều cơ hội để dồn em vào đường chết. Em quên rồi sao? Hắn tưởng rằng trong tay em đang giữ Yamaguchi Sưng Aichi, như thế chẳng khác nào tự tạo lá bùa hộ mệnh cho mình. Yamaguchi Sưng Aichi chính là mối e ngại duy nhất của chim sẻ. Tình hình càng phức tạp càng cần phải bình tĩnh. Tuyệt đối đừng để bị những hiện tượng giả tạo của đối thủ đánh lừa. Chỉ cần là con người thì sẽ có điểm yếu. Chỉ cần là kế hoạch, nó không thể nào hoàn hảo không một kẽ hở. Đừng quên cậu là sói hoang. Khi loài sói tấn công con mồi, điều cần nhất chính là sự bình tĩnh, tìm kiếm sơ hở của con mồi, rồi lao tới vồ lấy và hạ gục đối phương ngay lập tức. Việc gì dường như cứ đến tay đại ca là lại trở nên dễ dàng như không? Đặc phái viên, có phải bên cộng quân nghe ngóng được tin tức gì rồi không, nên mới phòng thủ nghiêm ngặt như thế này? Còn không phải tại lão Nhị Thúc đó sao, cứ quấy nhiễu hết chỗ này đến chỗ khác, khiến quân cộng sản lo sợ nhìn đâu cũng thấy địch. Tôi thấy nhiệm vụ này không thể làm nổi. Lực lượng của tôi chỉ có bấy nhiêu người, nếu cứ liều mạng xông lên, chẳng khác nào đem thịt dân miệng cọp. Kế hoạch này của Nhị Thúc rõ ràng là quá mạo hiểm. Nhị Thúc không thể nào không biết tình hình này. Chắc chắn lão ta đang có âm mưu khác. Thảo nào, tôi cứ thắc mắc sao tự dưng lão ta lại hào phóng đột xuất như vậy. Muốn súng có súng, lời ngon tiếng ngọt cứ hết rổ này đến rổ khác rót thẳng vào tai tôi. Hóa ra lão ta vẫn coi chúng ta là kẻ thế mạng. Đặc phái viên, chúng ta rút lui thôi. Hành động lần này đã được Bộ Quốc phòng phê duyệt. Nếu chúng ta chưa bắn phát súng nào mà đã rút lui thế này, Nhị Thúc chắc chắn sẽ nắm thóp chúng ta để đi tố cáo ngầm sau lưng. Vậy giờ phải làm sao? Cứ bình tĩnh quan sát tình hình đã. Cậu cứ bảo anh em chờ lệnh tại chỗ, để tôi điều tra rõ ràng mọi chuyện rồi tính tiếp. Được, tôi nghe theo anh. Tào Sáng bỗng nhận ra bản thân đã trở thành một quân cờ tung hỏa mù của Nhị Thúc. Việc lực lượng công an phòng bị khắp nơi lại chính là rơi vào bẫy của Nhị Thúc. Hãy hành động theo kế hoạch. Chúng ta sẽ tiêu diệt lính gác trên cầu. Mấy cậu mang theo thuốc nổ, đi xuống từ trụ cầu thứ 3. Giữa trụ cầu có 2 lỗ hổng. Hãy đặt thuốc nổ vào đó, kích nổ thật nhanh. Rõ chưa? Rõ. Đại ca, ngồi xuống đợi đi. Lại đây uống ngụm trà đã. Một lát nữa anh ta sẽ tới. Hai người hẹn nhau mấy giờ? Còn 3 phút nữa. Có chuyện gì thế? Có gì không đúng sao? Tôi nghi ngờ tên Nhị Thúc này. Việc để lực lượng của Trần Thế Minh tấn công nhà máy thép chỉ là nghi binh.
Hắn chắc chắn còn có mục tiêu tấn công chính khác. Nhưng em lại thấy từ sau khi nhị ca lần trước dùng kế rút thang gây tổn thất nặng nề cho phân đội đặc nhiệm của nhị thúc, hiện giờ lực lượng khả dụng trong tay hắn ngoài lực lượng của Trần Thế Minh thì chẳng còn ai khác. Hơn nữa quân cộng sản đang canh phòng nghiêm ngặt tại các mục tiêu trọng điểm. Nhị thúc cũng không phải hạng người thích lấy trứng chọi đá, thế nên thực sự không cần quá lo lắng. Tên nhị thúc này hành sự rất chu toàn, thủ đoạn vừa chuyên nghiệp lại vừa tàn độc. Thường nhân lúc chúng ta không đề phòng mà ra tay tấn công. Việc hắn giả danh Hồng Cô lẻn vào tận giường của Lục Khải chính là một minh chứng rất rõ ràng. Vậy điều anh lo lắng là gì? Gấp gáp gọi tôi đến đây như thế này, có tình hình gì sao? Ủy viên Mã, không phải tôi muốn gặp ông, mà là đại ca của tôi muốn gặp ông. Đều là người quen cả mà. Đặc phái viên Tào lâu rồi không gặp, vẫn khỏe chứ? Nghe nói ông mới được thăng chức. Sức khỏe của tôi không có vấn đề gì, chỉ là trong lòng cứ như lửa đốt. Có chuyện gì thế? Đại chiến đã cận kề, mà người bên mình vẫn còn đấu đá nội bộ. Ý của anh là sao? Cái người tên nhị thúc đó thân là tổng chỉ huy, lại độc đoán không màng đến đại cục, cứ khăng khăng bắt lực lượng của Trần Thế Minh đi tấn công nhà máy luyện thép Xuân Thành nơi có trọng binh canh giữ. Thế chẳng phải là lấy trứng chọi đá sao? Lực lượng của Trần Thế Minh là một trong số ít các đơn vị nòng cốt kiên trì đánh du kích ở đại lục. Sao có thể bắt họ đi nộp mạng vô ích như vậy chứ? Không đúng đâu. Chuyện này với bản báo cáo về kế hoạch tác chiến gửi lên Bộ Quốc phòng hoàn toàn không giống nhau. Khác nhau ở chỗ nào? Trong kế hoạch tác chiến được Bộ Quốc phòng phê duyệt vốn dĩ không hề có mục tiêu nhà máy luyện thép Xuân Thành. Sao cậu lại biết được chuyện đó? Tôi lần này phụng mệnh cục trưởng Mao lẻn về đại lục chỉ để thực hiện một nhiệm vụ duy nhất là giám sát mọi hành động của nhị thúc. Kế hoạch tác chiến do bà ta soạn thảo tôi đương nhiên là nắm rõ. Xem ra nhị thúc này thực sự có vấn đề. Đây chẳng phải là mượn đao giết người sao? Chúng ta phải lập tức thông báo để tướng Trần dừng hành động. Vậy mục tiêu thực sự trong kế hoạch tác chiến của người đó là gì? Việc này liên quan đến tuyệt mật của chiến dịch Kinh Trập. Tôi không tiện tiết lộ. Cậu muốn làm gì? Nếu bây giờ cậu không chịu nói thì sau này e là không còn cơ hội để nói nữa đâu. Đặc phái viên, tam đệ không được lỗ mãn. Anh biết tính em nóng nảy lại hay bốc đồng. Em để con dao cách xa cổ cậu ta ra một chút, lỡ như cắt trúng động mạch cổ thì có là thần tiên cũng chịu không cứu nổi đâu. Không sao đâu đại ca, tên này cứng đầu không biết điều như thế, giết thì cũng giết rồi. Hắn ta là cái thái gì chứ? Chẳng lẽ anh lại không rõ điều đó sao? Rõ thì rõ thật, nhưng người ta giờ đã khác xưa rồi mà. Bây giờ hắn đang là người thân tín của cục trưởng Mao Nhân Phượng. Nhỡ đâu hắn mà chết, tôi làm sao ăn nói với cấp trên đây? Đại ca, tôi không làm quan nên chẳng vướng bận gì. Tôi giết hắn rồi, Mao Nhân Phượng làm gì được tôi chứ? Nào Mã trưởng quỹ, ông nói xem, muốn bắt đầu từ chỗ nào? Muốn từ mắt trước, hay là từ mũi đây, hay là từ miệng nhỉ? Đừng động, đừng động. Việc gì phải làm thế chứ? Chúng ta đều là kẻ chung một thuyền mà. Cầu Xuân Giang. Đây là công an thành phố Xuân Thành. Nhà máy gang thép chỉ là hướng nghi binh thôi. Mục tiêu hành động thật sự của kẻ địch là cầu Xuân Giang. Nối máy cho tôi tới trung đội cảnh vệ cầu Xuân Giang mau. Cậu nói cái gì? Không nối máy được sao? Cảm ơn. Hổ tử, có. Điện thoại của trung đội cảnh vệ cầu Xuân Giang không gọi được, rất có thể đã xảy ra chuyện rồi. Cậu mau thông báo cho lực lượng gần nhất qua đó ứng cứu trước đi. Rõ.
Bắn. Yểm hộ tôi. Bám chắc vào. Trưởng phòng. Tình hình thiệt hại của cây cầu thế nào rồi? May mà chỉ có trụ cầu số 3 bị hư hại. Khoảng 7-8 tiếng nữa là có thể khôi phục thông xe rồi. Đúng là trong cái rủi có cái may. Nếu cây cầu thực sự bị phá hủy, chúng ta sẽ không cách nào ăn nói với đảng và nhân dân được nữa. Thưa thủ trưởng, chuyện này tôi xin chịu toàn bộ trách nhiệm. Cậu chịu trách nhiệm sao? Nếu cây cầu thực sự bị đánh sập, trách nhiệm này cậu có gánh nổi không? Lục Khải à, tôi biết thừa tính cậu rồi. Bình thường vốn dĩ rất tự tin, đó chính là ưu điểm của cậu. Nhưng tự tin thái quá thì lại thành ra kiêu ngạo. Đội ngũ của chúng ta sở dĩ giành được hết thắng lợi này đến thắng lợi khác là nhờ chúng ta có lý tưởng, có niềm tin, có kỷ luật kỷ cương, làm việc thực tế, biết phục tùng đại cục. Đừng có dở cái trò chủ nghĩa anh hùng cá nhân ấy ra. Mọi người ngồi xuống cả đi. Bây giờ tôi tuyên bố hai quyết định. Xét thấy chuyên án 625 của Cục Công an thành phố Xuân Thành đã không kịp thời và có biện pháp hiệu quả ngăn chặn đặc vụ địch trong hoạt động phá hoại cầu Xuân Giang, lẫn đến mố cầu số 3 bị hư hại, gây ra ảnh hưởng cực kỳ xấu trong xã hội. Quyết định kỷ luật đối với người chịu trách nhiệm trực tiếp, đồng chí Chu Hải Phong, Cục trưởng Cục Công an thành phố Xuân Thành. Có.
In thức kỷ luật cảnh cáo ghi lỗi lớn hành chính. Rõ. Kỷ luật trưởng phòng trinh sát cục công an thành phố Xuân Thành, đồng chí Lục Khải. Có. In thức kỷ luật cảnh cáo ghi lỗi lớn hành chính, phạt giam 3 ngày, viết bản kiểm điểm sâu sắc. Lão thủ trưởng kỷ luật tôi là hoàn toàn xứng đáng. Bản kiểm điểm tôi cũng đã viết xong rồi, nhưng chuyện phạt giam này có thể hoãn lại vài ngày được không ạ? Thủ trưởng xem đúng lúc này lại là thời khắc mấu chốt nhất để phá chiến dịch kinh Trập. Thủ trưởng nhốt tôi vào phòng giam, ăn không ngồi rồi ở đó suốt 3 ngày, thế thì hời cho tôi quá rồi còn gì. Lục Khải, cậu nghĩ thiếu móng tay cậu thì chợ không đông chắc, bộ thiếu cậu thì chúng tôi phải bó tay sao? Để tôi nói cho cậu biết, chuyên án 625 không có cậu, chúng tôi vẫn sẽ tiến hành như thường. Ngồi xuống. Sao thế? Mới gặp chút thất bại thế này, đã nản chí ủ rũ thế này rồi sao Tiểu Quốc? Chúng ta là quân nhân, có thể chấp nhận thất bại Tiểu Quốc, nhưng tuyệt đối không được đánh mất niềm tin. Có thể đổ máu hy sinh, nhưng quyết không bao giờ khuất phục trước kẻ thù. Dựa vào phân tích và phán đoán của chúng ta về chuỗi hoạt động gần đây của bọn đặc vụ địch, giờ đây không còn là thợ săn đuổi theo con mồi đơn giản như thế nữa, mà là cuộc đối đầu giữa hai thợ săn thực thụ. Chúng ta đang truy vết bọn đặc vụ địch, nhưng chúng cũng nắm rõ mọi hành động của chúng ta như lòng bàn tay. Vì vậy càng vào những lúc thế này, chúng ta càng phải giữ bình tĩnh trước hiểm nguy, bố trí lại lực lượng tác chiến. Bọn đặc vụ vì muốn phối hợp với chiến tranh Triều Tiên, chắc chắn sẽ đẩy nhanh hành động. Thế nên chúng ta phải lần theo manh mối ngay lúc này, tìm ra điểm yếu của chúng và giáng cho chúng một đòn chí mạng. Rõ, rõ. Đúng là án binh bất động là cờ chết, nhưng chỉ cần đi một nước là hồi sinh cả bàn cờ. Chiến thuật dương đông kích tây này của anh cuối cùng cũng có hiệu quả rồi. Đây mới chỉ là khúc dạo đầu thôi, kịch hay vẫn còn ở phía sau. Đừng uống nữa, anh uống nhiều quá rồi. Vậy em nói xem chúng ta nên ăn mừng thế nào đây? Anh muốn ăn mừng thế nào? Khiêu vũ với em một bài đi. Anh chỉ biết duyệt binh thôi, chứ không biết khiêu vũ đâu. Vậy anh thử nói xem. Anh còn biết làm gì nữa nào? Từ trong đôi mắt của em, cho tôi thấy được sự khát khao. Toàn thân em đang run rẩy. Điều này khiến anh thấy thật nguy hiểm. Em không hiểu anh có ý gì. Nhưng anh đều hiểu hết ý của em. Nếu như em nói cho anh biết em không phải là người của Cục Bảo mật, thì anh sẽ đối xử với em thế nào đây? Bất kể em là người của ai, thì anh vẫn luôn là người của em. Vậy anh còn chờ đợi gì nữa? Nhị thúc kính trình cục trưởng Mao.
Cầu Xuân Giang đã bị đánh sập. Nội bộ Cộng đảng vô cùng chấn động, lòng dân hoang mang. Chiến dịch Kinh Trập dưới sự chỉ huy của tôi đang phát triển theo chiều sâu. Chiến thắng đã trong tầm tay Nhị Thúc. Chẳng phải chỉ là hỏng một cây cầu thôi sao? Không quá 24 giờ, Cộng đảng sẽ khiến cây cầu này khôi phục thông xe hoàn toàn. Vị Nhị Thúc này thật là là đã vui mừng quá sớm rồi. Hãy nhớ nôn nóng khinh địch chính là đại kỵ. Có cần gửi điện khiển trách không? Chú ấy cũng chẳng dễ dàng gì. Cứ để chú ấy tự vui vẻ một mình ở đó đi. Biết tại sao tôi lại đặt tên cho chiến dịch lần này là Kinh Trập không? Thuộc hạ ngu muội. Sách cổ có câu rất hay: tiết tháng 2 vạn vật xuất hồ chấn. Chấn là sấm nên gọi là Kinh Trập, nghĩa là côn trùng ngủ đông giật mình mà chui ra ngoài. Tôi chỉ hy vọng chiến dịch Kinh Trập của chúng ta có thể giống như tiếng sấm mùa xuân, hỗ trợ đại nghiệp phục hưng của đảng quốc. Mã đáo thành công. Rõ. Tào đệ, tôi nói thật với cậu nhé. Tôi thực sự không còn lòng tin vào vị Nhị Thúc này nữa rồi. Hết lần này đến lần khác coi chúng ta là công cụ. Cho dù Trần Thế Minh tôi không phải là lực lượng thân tín của quốc quân, không được ủy viên trưởng tưởng trọng dụng, nhưng anh lại được Bộ Quốc phòng chính thức bổ nhiệm làm đặc phái viên quân sự cơ mà. Việc lớn như đánh sập cầu Xuân Giang thế mà cũng giấu anh. Anh không còn chút lòng tin nào vào cô ta nữa rồi. Tôi chẳng còn bận tâm đến cô ta nữa. Xem ra cô ta thực sự không coi chúng ta là người của mình rồi. Thế thì anh lên Bộ Quốc phòng mà kiện cô ta đi. Có ích gì đâu chứ. Cô ta vừa mới may mắn đánh sập cây cầu Xuân Giang kia. Cục trưởng Mao đang hết lòng tin tưởng cô ta đấy. Đi thư kiện vào lúc này chẳng phải là tự chuốc lấy rắc rối sao? Quốc quân đối ngoại thì như sâu trùng, đấu đá nội bộ lại hùng dũng như rồng, bè phái chia rẽ, cát cứ khắp nơi, làm sao mà có sức chiến đấu cho được. Người khác thế nào chúng ta không quan tâm, nhưng bản thân chúng ta tuyệt đối không được nước chảy bèo trôi. Phải nghĩ cách thôi. Không thể cứ để Nhị Thúc này đắc mũi chúng ta mãi được. Đúng vậy, có chết cũng phải chết cho rõ ràng. Đặc phái viên Tào, tướng quân Trần. Vẫn khỏe chứ hai vị? Nhờ hồng phúc của anh, chúng tôi vẫn ăn ngon ngủ kỹ. Chắc hẳn chuyện cầu Xuân Giang hai vị đều đã biết cả rồi chứ. Hành động kinh thiên động địa của Nhị Thúc cả thiên hạ đều biết rồi. Chỉ tiếc hai chúng tôi khoanh tay đứng nhìn. Thật là vô cùng xấu hổ. Khoanh tay đứng nhìn cái gì chứ? Rõ ràng là Nhị Thúc đối với chúng ta luôn có lòng đề phòng, đi đâu cũng cảnh giác, sợ chúng ta giành mất hào quang của cô ta. Tướng quân Trần nói thế là sai rồi. Đấu trí với cộng quân thì luôn phải mưu tính trước chứ. Nếu không nhờ các anh ở gần nhà máy thép thu hút sự chú ý của cộng quân, tôi cũng không có cách nào hoàn thành nhiệm vụ thuận lợi ở cầu Xuân Giang đâu. Thế nên công lao này là của tất cả chúng ta. Tôi đã trình báo lên Bộ Quốc phòng, khen thưởng các vị thăng chức một cấp bổng lộc tăng đôi. Tôi cũng hy vọng trong các hành động sau này, chúng ta sẽ đồng lòng hiệp lực phối hợp chặt chẽ, lập thêm chiến công mới vì sự phục hưng của đảng quốc. Cảm ơn Tổng chỉ huy. Chúng ta nên ăn mừng bằng cách nào đây? Không biết đặc phái viên có sẵn lòng nể mặt nhảy cùng tôi một bản không? Rất vinh hạnh cho tôi. Đặc phái viên lúc nào cũng thích đeo một chiếc mặt nạ để giao thiệp với người khác sao? Chuyện đó còn tùy là với ai. Chẳng phải Tổng chỉ huy cũng thích đeo mặt nạ để làm những chuyện ngoài dự tính sao? Ví dụ như thế nào?
Ví dụ như cô giả mạo Hồng Cô, lấy danh nghĩa là cô dâu nuôi từ bé của Lục Khải để tiếp cận Lục Khải. Đây đúng là một nước cờ cao tay. Chỉ tiếc là cô quá vội vàng, làm lãng phí một nước đi hay. Nhưng chẳng phải tôi cũng đã kịp thời cứu vãn và vượt ải an toàn rồi sao? Chỉ là ăn may thôi. Cô thực sự đã đánh giá thấp phe cộng về sự tin tưởng vào lòng trung thành của đồng chí mình. Sự tin tưởng cũng phải có điều kiện đi kèm chứ. Ví dụ như thế nào? Ví dụ như lần trước ở Hắc Long Sơn, hành động trao đổi con tin thất bại. Tôi đã nghi ngờ là có nội gián. Tổng chỉ huy đang nghi ngờ tôi sao? Vậy tôi nên nghi ngờ ai đây? Kẻ nội gián chính là cô. Anh nói cái gì? Cô tưởng kế hoạch của mình là hoàn hảo không chút sơ hở, thực chất lại đầy sơ hở. Cô có thể giấu được tôi và tướng quân Trần, nhưng liệu có giấu nổi phía Lục Khải không? Cô cho người vào trong tù, xúi giục tù binh gây rối vô cớ, cũng đồng nghĩa với việc báo cho mục tiêu hành động của quân Cộng sản, khiến quân Cộng sản đề phòng trước. Cậu bắt tướng Trần, người đang thiếu súng thiếu đạn, đi tiếp nhận đám tù binh đó. Ai nhìn vào cũng biết ngay đó là mồi nhử. Còn cậu ở phía sau lại có sự sắp xếp khác. Như thế mới đánh cho quân Cộng sản không kịp trở tay. Ở đây chúng ta không có nội gián, chỉ có sắp xếp nội bộ. Chúng ta đều là quân nhân của đảng quốc, không thể cứ hẹp hòi như vậy mãi được. Công lao thì nhận về mình, sai lầm thì đổ cho người khác. Cứ kéo dài thế này thì làm sao có được chiến thắng. Đặc phái viên nói cực kỳ chí lý. Đặc phái viên là tiền bối của cục bảo mật. Hôm nay quả thực là tôi đã lỗ mãng. Ở đây tôi xin thành thật xin lỗi ngài. Lỗi của tôi chỉ là chuyện nhỏ, làm lỡ chiến dịch Kinh Trập mới là chuyện lớn. Đã không thể đồng lòng hiệp lực thì dứt khoát ai đi đường nấy. Tôi có thể gửi điện báo cho Bộ Quốc phòng, yêu cầu miễn nhiệm chức vụ đặc phái viên quân sự của tôi. Tiền bối Tào, hôm nay quả thực là do tôi lỗ mãng. Những lời ngài chỉ dạy đều rất đúng. Từ nay về sau, dù trong bất kỳ tình huống nào, tôi nhất định sẽ ngay lập tức trao đổi với ngài và tướng Trần. Hành động tiếp theo trong kế hoạch Kinh Trập của chúng ta sắp sửa bắt đầu rồi. Sáng sớm mai tôi sẽ cử người đem bản kế hoạch của chúng tôi gửi tới cho ngài xem và chỉ bảo. Thái độ quyết định tất cả. Nếu tổng chỉ huy đã xin lỗi tôi rồi thì tôi cũng không thể cố chấp mãi được. Cảm ơn đặc phái viên đã lượng thứ. Nhưng hôm nay ngài thực sự cũng khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Xin lỗi mọi người, hôm nay là do tôi làm mất hứng của mọi người. Ở đây tôi xin tự phạt một ly được không? Tự phạt một ly. Trưởng phòng Lưu, làm tôi sợ muốn chết. Cậu thật là không biết lớn nhỏ gì cả. Anh xem kìa, anh rót nhiều quá rồi. Thật là tình. Nói đi, sao anh không phê duyệt cho em gặp Lục Khải? Anh đâu có bảo là không phê duyệt chứ. Chuyện này em phải đi hỏi cục trưởng Chu ấy. Em tìm ông ấy rồi, ông ấy lại bảo em đến tìm anh. Hai người cứ đùn đẩy cho nhau thế. Thế là có ý gì chứ? Phê duyệt hay không thì tùy. Dù sao em cũng đã nộp báo cáo rồi. Chuyện này nếu cục trưởng Chu mà phê duyệt thì anh tất nhiên là không có ý kiến gì rồi. Cục trưởng Chu cũng thật là toàn đẩy rắc rối xuống cấp dưới thôi. Thật chẳng ra sao cả. Hay lắm nha. Anh dám nói xấu lãnh đạo sau lưng cơ đấy. Em sẽ đi mách ông ấy. Em đừng có mà nói bậy bạ nhé. Anh nói xấu lãnh đạo hồi nào chứ? Anh chỉ là góp chút ý kiến nhỏ thôi mà. Em nghe thấy hết rồi nhé. Được thôi, bây giờ em sẽ đi chuyển lời góp ý nhỏ này của anh tới ông ấy. Em chỉ toàn bắt nạt anh thôi. Trước mặt Lục Khải em đâu có thế. Trước mặt cậu ta em nhát cá cái ra ấy. Nói bậy bạ gì đó. Anh thấy em ấy, em đúng là chỉ có để Lục Khải trị thôi. Anh. Được rồi, em đi đi. Cứ coi như anh phê duyệt rồi đấy. Đi.
Báo cáo. Vào đi. Cục trưởng, ở đây có một bản báo cáo. Cần ngài phê duyệt một chút. Báo cáo gì thế? Báo cáo chuyện yêu đương. Đúng vậy ạ. Với ai thế? Trên đó chẳng phải có ghi rõ đồng chí Lục Khải sao? Cháu thật là quậy phá. Đã là lúc nào rồi, cháu còn gây thêm phiền phức cho chú nữa. Đây đâu phải là gây phiền phức chứ. Đồng chí Lục Khải lúc này đang gặp nhiều băn khoăn, rất cần sự giúp đỡ và an ủi của cháu. Chú ở đây cũng đang lo sốt vó lên đây này. Sao cháu không qua đây an ủi chú chút đi? Không phải chú đã có cháu rồi sao? Đâu cần cháu phải an ủi nữa. Không biết lớn nhỏ gì cả. Không duyệt. Chú không duyệt cháu vẫn cứ yêu. Cháu dám sao? Sao cháu lại không dám chứ? Chú Chu, chú không thể cứ một mực nhấn mạnh trách nhiệm và nhiệm vụ với Lục Khải nữa. Vụ nổ sập cây cầu lớn, anh ấy đã rất tự trách mình rồi. Chú đừng tạo thêm áp lực cho anh ấy nữa. Cháu vì cậu ta mà dùng cách này để gây áp lực cho chú Chu của cháu sao? Thủ trưởng lãnh đạo, cục trưởng. Ai bảo chú là chú Chu của cháu chứ? Bậc tiền bối trong thiên hạ, có ai là không muốn tốt cho con cái của mình chứ? Chú hãy vì cháu mà từ bỏ một lần đi. Chỉ một lần duy nhất từ bỏ nguyên tắc của mình. Có được không chú? Cháu xem như chú đã đồng ý rồi nhé. Báo cáo hết. Chú đã đồng ý đâu chứ? Tiểu Vương, chị Thái bên phòng tài vụ hình như đang tìm cậu có việc gấp đấy. Vâng, em cảm ơn chị Vũ Hàn. Lục Khải. Trời mưa to thế này, anh đến đây làm gì thế? Anh đến thăm em à? Ăn đi, mong em luôn bình an. Nếu anh thực sự có lòng thì mang chai rượu đến đây. Một cơn say giải sầu muôn thuở. Tiểu Chu à, nói vài câu là được rồi. Cháu đừng làm phiền cậu ấy quá mức. Cậu ấy đang đóng cửa suy ngẫm lỗi lầm đấy. Cháu đến tìm anh ấy để ký tên đấy chứ. Ký tên gì thế? Để chú xem trước xem nào. Báo cáo yêu đương. Cục trưởng Chu đã phê chuẩn rồi. Lục Khải ký đi. Thật hay giả thế? Em đừng có quậy phá lung tung. Đến cả giọng điệu cũng giống chú em thế không biết. Đúng là trợ thủ đắc lực của ông ấy. Không phải anh. Anh thực sự không rảnh đùa với em đâu. Anh thực sự nghĩ là em đang đùa với anh sao? Không phải chứ, trò đùa này của em đâu có nhỏ. Ảnh hưởng xấu lắm đấy. Anh cứ xé đi nếu anh dám xé. Em sẽ về viết báo cáo kết hôn ngay lập tức. Em không thấy rắc rối thêm sao? Em chỉ là không muốn anh phải chịu uất ức một mình ở đây thôi. Với lại, có cô gái nào lại mang chuyện tình cảm của mình và chuyện kết hôn ra làm trò đùa chứ? Không phải em thế này. Em cái gì mà em chứ? Lục Khải ngày thường chẳng phải anh rất quyết đoán và tự tin sao? Sao bây giờ lại nói lắp bắp thế? Anh là bị em làm cho tức chết đấy. Có ai yêu đương kiểu như em không hả? Anh xem anh kìa, đã bị phạt cấm túc rồi mà cái miệng vẫn còn cứng thế. Vậy anh có dám nói là anh không thích em không? Anh nói thích em hồi nào chứ? Chuyện đó còn cần phải nói sao? Ánh mắt anh nhìn em đã bán đứng anh từ lâu rồi. Anh nhìn em bằng ánh mắt gì cơ chứ? Ánh mắt của anh thì làm sao? Em coi anh là loại người gì thế hả? Người thế nào ư? Một người kiên định với đức tin của mình. Một người luôn đối xử chân thành với người khác. Một người xứng đáng để em phó thác cả cuộc đời. Tiểu Chu à, hỏa lực này của em cũng dữ dội quá rồi đấy. Ba.
Yếm khi thấy em như thế này đấy. Đã ngồi im bất động suốt mấy tiếng đồng hồ rồi. Lâu như vậy rồi mà vẫn chưa thể tìm ra mục đích ma tước xuất hiện trở lại lần này. Tôi thực sự ngày càng mông lung hơn. Sao tự nhiên lại đánh mất lòng tin thế? Chẳng lẽ Yamaguchi Shunachi thực sự không hề hé răng nửa lời sao? Hắn ta quá xảo, luôn né tránh trọng tâm và vòng vo tam quốc với tôi. Tôi thậm chí còn tự hoài nghi cuộc thẩm vấn của mình. Liệu có phải hoàn toàn vô nghĩa không? Điều quan trọng nhất lúc này là không thể phán đoán mục đích hành động của ma tước. Anh nên gạt bớt mớ suy nghĩ hỗn độn đi, để tìm lại những manh mối có giá trị. Tôi và con gái thuộc hai bộ phận khác nhau. Yamaguchi Shunachi là người của đơn vị 731, vũ khí vi trùng của đơn vị 731. Ma tước. Phải rồi, sao tôi lại quên mất việc này cơ chứ? Việc gì cơ? Năm xưa khi tôi rời khỏi cục bảo mật có mang theo một xấp tài liệu tuyệt mật. Chắc chắn trong đó sẽ tìm ra những tin tức tình báo vô cùng giá trị. Anh cứ yên tâm, việc này cứ giao cho tôi. Điện báo từ đặc phái viên Mã. Theo điều tra, Nhị Thúc đã phóng đại sự thật. Cầu Xuân Giang không hề bị phá hủy hoàn toàn, chỉ bị hư hại nhẹ và đối phương đang khẩn trương sửa chữa. Dự kiến 6 tiếng nữa là có thể thông xe. Ngoài ra, Nhị Thúc trong quá trình thực hiện chiến dịch Kinh Trập đã hành động độc đoán, chuyên quyền và bè phái, gây ra bất hòa trong nội bộ. Cứ kéo dài tình trạng này chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến việc thực hiện suôn sẻ chiến dịch Kinh Trập. Đặc phái viên Mã, hãy lập tức hồi âm. Toàn thể thành viên chiến dịch Kinh Trập phải lấy bài học thất bại của Đảng Quốc làm tấm gương soi tránh, đi vào vết xe đổ. Trong suốt chiến dịch Kinh Trập, tuyệt đối cấm kết bè kéo cánh lập phe nhóm riêng hoặc tư lợi cá nhân bè phái. Chúng ta buộc phải đồng lòng đoàn kết, cùng nhau vượt qua hoạn nạn quốc gia. Nếu còn kẻ nào mưu đồ tư lợi, nhất định sẽ bị nghiêm trị không khoan hồng. Rõ. Hai vị tướng quân nhàn nhã quá nhỉ? Thực sự cũng là vạn bất đắc dĩ thôi. Quân nhân không thể xông pha giết địch trên chiến trường, chỉ đành so tài trên bàn cờ thế. Trần Thế Minh nghe lệnh. Tôi đại diện cho Bộ Quốc phòng, đặc biệt hạ lệnh cho tổng đội du kích phản cộng ngày mai di chuyển đến khu vực lân cận Xuân Thành, cố gắng trong vòng 3 đến 5 ngày chiếm đóng 1 đến 2 thị trấn, dựng cao ngọn cờ quốc quân phản công đại lục. Tại sao phải mạo hiểm như vậy? Chiếm đóng 1-2 thị trấn thì có ý nghĩa gì chứ? Tất cả là để phối hợp tuyên truyền cho Đảng Quốc, tạo dư luận trên trường quốc tế. Ý nghĩa chính trị lớn hơn ý nghĩa quân sự. Vì thế xin hai vị tướng quân chuẩn bị ngay đi, nhất định phải hoàn thành nhiệm vụ. Rõ. Cũng nên thử xem tổng chỉ huy đưa cho chúng ta vũ khí có nổ súng được không? Lời này của ngài nghe chăm chọc quá nhỉ? Sao nghe thấy khó chịu thế chứ? Phụ nữ đúng là nhạy cảm thật. Cục trưởng Mao lại gửi điện báo rồi, nhấn mạnh chúng ta phải đồng lòng đoàn kết. Chiếu tướng, đặc phái viên cao tay thật đó. Tôi không thèm chấp với các người nữa. Đi thôi. Thế nào rồi? Có thông tin tình báo nào giá trị không? Đây là việc trước khi Nhật Bản đầu hàng, đơn vị vi trùng 731 tại miền Nam Trung Hoa của chúng ta, vùng Giang Nam và Đông Bắc, tình hình thực hiện chiến tranh vi trùng. Trong đó có nhắc tới Sơn Khẩu Tuấn Nhất mang theo 2 tấn vũ khí vi trùng. Nhưng lúc đó chỉ ghi chép lại rằng thời gian xuất phát. Phía sau không hề có bất kỳ ghi chép nào.
Kho vũ khí mà tôi với đại ca đã mở, không hề có dấu vết nào của vũ khí vi trùng, nghĩa là cái lão già kia còn xây dựng một kho vũ khí bí mật khác, chuyên dùng để cất giấu vũ khí vi trùng, hoàn toàn có khả năng đó. Lô vũ khí vi trùng này chính là chiếc hộp Pandora. Một khi bị kẻ có dã tâm mở ra, thì hậu quả sẽ khôn lường. Chim sẻ. Đối với lô vũ khí vi trùng này, rất có thể đó chính là mục tiêu của chim sẻ. Cậu nói đúng đấy. Điều cốt lõi bây giờ là phải tìm thấy vũ khí vi trùng trước chim sẻ. Bán báo đây, nhật báo Xuân Thành đây. Cầu Xuân Giang đã chính thức thông xe. Tuyến đường vận chuyển vật tư kháng Mỹ viện Triều đã hoàn toàn thông suốt này. Cậu bán báo cho tôi một tờ. Bán báo đây, nhật báo Xuân Thành đây. Cầu Xuân Giang đã chính thức thông xe. Tuyến đường vận chuyển vật tư kháng Mỹ viện Triều đã hoàn toàn thông suốt.